Chi và Minh Tuân xin chào mừng tất cả khán giả đến với chương trình Come Out. Em có một cái này chắc trời phú cho em cái phát hiện ra sớm á. Em có cảm giác là khi mà em đi học hoặc là em giao tiếp với mọi người, em sẽ cách ly ra những cái bạn nam. Em chỉ thích chơi những cái trò nhẹ nhàng. Cái chuyện nó đã xảy ra ở trong một cái toilet của trường. Dạ. Với một bạn cái lần nam. đầu tiên với một bạn nam. Và sau đây xin mời quý vị gặp gỡ khách mời của chương trình. Xin mời bạn Kiệt. Xin chào em. Em chào anh chị. Em xin chào tất cả quý vị khán giả. Em tên là Trần Anh Kiệt. Em sinh năm 1983. Công việc chính của em hồi xưa thì là make up, nhưng mà sau một cái khoảng thời gian em bị tai nạn thì hiện tại thì em kinh doanh tự do. Em gần như em đã không hoạt động nghề nữa. Cái tai nạn đấy là như thế nào? Em bị ngã xe thôi, nhưng mà em lại ngã không may là ngã ngay đúng ngay cái tay phải của em và em bị hở xương vai. Thì bác sĩ nói là em không có được vận động nhiều trong khoảng 1 năm rưỡi. Chắc cái tay em là bị rung. Nếu mà em hoạt động lâu quá chị thì cái tay em lại nó bị tê. Nó mất cảm giác. Mà cái nghề của em thì mình vừa phải make up, mình cầm cọ rồi hoặc là mấy cái dụng cụ làm tóc á. Nếu mà mình không khéo thì lại cái sản phẩm của mình nó không có được tươm tất. Dạ. Chính vì vậy nên em phải nghỉ. Dạ, em gần như là em không có hoạt động nghề nữa. Con hỏi Kiệt là cái giai đoạn Kiệt phát hiện giới tính thật của mình là lúc nào? Thực ra cái giai đoạn mà em phát hiện đó, hình như em có vẻ em cảm nhận là em sớm hơn so với mọi người. Khoảng tầm lớp 2, lớp 3 là em đã ý thức được cái chuyện là hình như mình có cái gì đó mình khác người. Là từ nhỏ luôn đó. Dạ, em đã từ nhỏ rồi. Tại vì em có nghe một câu chuyện từ mẹ em kể là khi mà mẹ em mang bầu cho em á thì cả nhà cứ nghĩ là con gái. Thì là mong là con gái rồi. Dạ, rồi đặt hẳn một cái tên sẵn luôn cho em là một cái tên con gái nữa. Mà cuối cùng thì sinh ra là không phải con gái. Lớp 2, lớp 3 lúc đấy mình còn rất là nhỏ. Thì lý do tại sao mà mình có thể phát hiện ra mình có cái gì đấy bất thường? Em nghĩ là em ý thức được bản thân em á. Em có một cái này chắc trời phú cho em cái phát hiện ra sớm á. Em có cảm giác là khi mà em đi học hoặc là em giao tiếp với mọi người, em sẽ cách ly ra những cái bạn nam. Em chỉ thích chơi những cái trò nhẹ nhàng. Hồi xưa thì ở dưới quê hay có chuyện là chơi cất nhà chòi xong rồi làm cô dâu này kia nọ. Dạ đó. Thì em lại thích giao lưu với những cái bạn gái hơn. Coi như là cái tính cách của bạn này là thích những cái trò chơi của con gái và thích chơi với con gái. Có vẻ giống với chị Chi đúng không? Giống chị từ nhỏ là như vậy. Sau khi Kiệt phát hiện được giới tính thật của mình á, Kiệt có lo sợ không? Cái cảm giác của mình lúc đấy là như thế nào? Em nhớ không rõ nhưng mà em nghĩ là lo sợ thì chắc không. Còn nhỏ quá mà. Dạ. Lớp 2, lớp 3 là khoảng chừng 7 tuổi, 8 dạ, tuổi 7, 8 tuổi thôi. Đâu có biết gì đâu lo sợ. Mà em cũng không lo sợ, mà em cũng từ nhỏ tới giờ em không có trốn tránh cái việc em thích cái gì. Cái giới tính của mình. Dạ, em đối diện với nó. Dạ, em gần như em chủ động được mọi thứ trong cuộc sống của em ngay từ lúc nhỏ. Đây là cái hoàn cảnh của bạn này y chang như chị từ nhỏ luôn. Chị cũng bình thường, chị cũng không có gì mà phải tự đau khổ, tự dằn vặt mình. Rồi khi mà thấy cái sự phát triển như vậy của Kiệt á, thì bố mẹ có những động thái gì mà Kiệt cảm thấy là nó không được bình thường đối với mình không? Ba mẹ em thì cũng không phát hiện ra sớm đâu. Từ nhỏ cơ thể em nó đã không có khỏe rồi. Thì ba mẹ cứ nghĩ là chắc con mình nó ốm yếu vậy thôi. Chứ cũng không có nghĩ gì nhiều. Thành ra mọi việc nó cứ trôi đi một cách rất là lặng. Nó không có cái gì sóng gió trong cái chuyện giới tính của em. Rồi nếu mà mọi thứ êm đềm như vậy á, thì cái giai đoạn mà mình dậy thì á là mình phát hiện rõ nhất cái sự phát triển của mình đúng không? Dạ. Lúc đấy thì mình có cảm xúc với ai không? Để mà mình phát hiện rõ ràng nhất mình là một người đồng tính. Cuối năm lớp 6 em nhớ là trong một cái kỳ cắm trại ở trong trường. Thì sau khi mà em biểu diễn văn nghệ xong thì mọi người hồi xưa cũng hay cái kiểu mà tụ với sau cái giờ biểu diễn cắm trại á thì ăn uống này kia nọ và nhậu. Thì cái đêm đó là cái lần đầu tiên em biết là em xác định được một chuyện là mình phải thích con trai. Cái chuyện nó đã xảy ra ở trong một cái toilet của trường. Dạ. Với một bạn cái lần nam. đầu tiên với một bạn nam. Mà bạn ấy là con trai luôn hay là? Dạ, bạn đó là con trai. Đó là một cái cảm xúc nhất thời thôi. Dạ, cảm xúc nhất thời. Còn một phần là trong bản thân em tò mò. Em tò mò coi thật sự bản thân mình có phải cái cảm giác nó như vậy hay không. Và bạn kia em nghĩ chắc bạn kia cũng tò mò. Bạn này thì muốn thử coi cái cảm giác thật sự mình phải thích cái người đàn ông hay là không. Còn bên kia thì muốn là coi là cái giới tính như thế nào. Hai bên thử luôn. Wow. Đúng không? Dạ đúng rồi. Em được tiếp xúc với âm nhạc, với vũ trường từ nhỏ. Tại vì hồi xưa bà nội của em á, lúc còn sống thì nội em lại bán quầy nước ở trong một cái vũ trường hồi xưa. Chắc thì từ nhỏ em đã được nội em dạy khiêu vũ. Thì em tiếp xúc từ nhỏ trong đó. Tới lớp 6 thì cái tuổi cỡ những cái bạn cỡ như em á, họ không biết đâu. Không biết gì đâu. Em là cái người bài đầu. Do là tiếp xúc môi trường trong cái việc mà đi nhảy, năm nay bạn này sớm phát triển sớm hơn một bạn bình thường. Chứ em cũng không ý thức được là cái chuyện là mình làm cái đó là đúng hay là sai. Vậy là khi lớp 6 của Kiệt như vậy á, thì gia đình của Kiệt có biết Kiệt là người đồng tính chưa? Dạ không. Chưa. Tới hẳn tới năm lớp 10 em bắt đầu biết yêu.
bắt đầu có mối tình Có đầu bạn tiên. trai đó. Dạ, bắt đầu em có bạn trai thì bạn đó lại học cùng lớp với em luôn. Bạn đó cứ khắng khích lắm, cứ đi học rồi đưa em về, xong rồi đón em đi. Cứ thời gian hình như là em không có tách được bạn đó ra trừ khi em đi về nhà. Thì mẹ em cũng thắc mắc. Hai người quen nhau là giấu hay là có chia sẻ với lại gia đình hay là bạn bè không? Dạ lúc đó đâu có chia sẻ chị. Là giấu. Kiểu là mọi người nhìn vô là cái này chắc là một đôi bạn thân. Khi mà từ lớp 6 là trong trường thầy cô bạn bè là đã biết em như vậy rồi. Cái mối tình của em kéo được khoảng 3 năm. Cái mối quan hệ nó chính thức rồi đó. Thì em có nói chuyện với ba mẹ em. Rồi phản ứng của bố mẹ Kiệt như Bố nào? mẹ có chấp nhận không? Thật ra ba em rất là thương em. Ba em cũng không có phản ứng gì nhiều. Nhưng mà mẹ em thì buồn nhưng mà không phản ứng gay gắt Buồn như lúc thôi đó. nhưng mà cũng vẫn đồng cảm đó. Dạ, cũng không hẳn đồng cảm đâu chị. Lúc đó sau này mẹ em kể ra thì em mới biết là ngay cái thời điểm đó là mẹ em không chấp nhận. Không chấp nhận. Rồi có một người nữa mà đau khổ hơn cả ba mẹ em nữa là cô thứ ba của em. Thì cô có con gái không à. Lúc đó thì cô em lại đang sinh sống ở Mỹ. Thì khi mà ba em chia sẻ cái câu chuyện này với cô em thì cô em bị mất ngủ mấy Sốc ngày. đó. Dạ bị sốc. Rồi cô em không chấp nhận được cái chuyện đó. Là tại vì cô em quá thương em. Dạ cô em thương em lắm. Rồi đến khi nào thì bố mẹ của Kiệt mới chấp nhận con người thật của Kiệt? Ba em thì coi như từ lúc cái cuộc nói chuyện với ba em á, thì trong cái câu chuyện đó em có nói với ba em là ba mẹ có thể sắp đặt con mọi thứ, những cái gì ba mẹ muốn, nhưng mà riêng về cái cuộc sống, công việc của con và cái chuyện tình cảm của con, giới tính của con là cái đó là con phải tự con quyết định. Em gần như em bị già trước tuổi á. Nói vậy thì ba Dạ. Thì ba nói em sao? cũng ba nói thôi thì tùy con. Còn mẹ em thì không nói bỏ đi vô. Vậy là ba của bạn này thương con. Dạ ba em rất thương em. Mà theo chị thấy em kể là ba em dễ đó. Dạ Dễ ba chịu đó. ba dễ chịu. Ủa cái việc mà mẹ bỏ đi vào như vậy á, nó có đồng nghĩa với sự phản kháng không? Thì gần như là cái chuyện 50-50 phản đó. đối rồi anh không Đúng chấp rồi, nhận được không chấp rồi. nhận Dạ, không chấp mới nhận. bỏ đi vào. Nhưng tại vì thương quá không nói ra những lời sợ buồn. Dạ. Vậy thì bao giờ mẹ của Kiệt mới thật sự chấp nhận? Có một thời điểm là gia đình ba mẹ em làm ăn thất bại. Thì ngay cái thời điểm là em vừa thi tốt nghiệp trung học xong. Thì em lại không có thích kiểu mà đi thi đại học xong rồi sau đó mình lấy được cái bằng đại học rồi mình đi vô mình đi làm công việc 8 tiếng một ngày. Em không thích. Ngay từ lúc đi học ở trong trường là em đã xác định là em không thể nào em làm được những cái công việc đó. Thì trong cái quá trình mà em đi thi đại học đó là em không làm bài. Là để cho bị rớt đó. Cố tình để cho Là rớt. để đi ra làm một cái Dạ. việc khác. Em có xin ở nhà là em nói là con muốn đi làm ca sĩ, có muốn được đi vô thi vô nhạc viện để em được đi học. Thì người cô thứ ba của em với nhà em, ba mẹ em thì nói là nếu mà con muốn học cái đó là con tự bỏ tiền để con học. Mà em hỏi chị lúc đó tiền ăn mình không có nữa, tiền ở đâu mà đi học. Mà lý do là sao nhà em không thích em đi hát? Người Không ta đồng nói tình là cho xứng em. ca vô lòi á chị. À, Ở ngày- dưới quê hay người già Ngày hồi xưa á dạ. Tuân, rất là nhiều người lớn hay nói là vấn đề nè, đi hát là xứng ca vô lọi. Và cảm thấy trong cái showbiz nó rất là phiền phức. Người ta không muốn cho con người ta dẫm vào, sợ con người ta khổ. Mẹ em mới xin một cái người cô họ của em. Có hồi xưa là có một cái studio áo cưới rất là lớn ở ngoài Hà Nội là áo cưới xính. Thì mẹ em lúc đó là chỉ nghĩ là thôi bây giờ mình tách nó ra đi. Tại vì khi mà em đi học là trong trường em có 5 bạn giống như em, đều công khai hết như vậy mà trong trường ai cũng biết hết. Thì mẹ em cứ nghĩ là chắc là do em bị môi trường chứ không phải là con mình sinh ra nó đã là như vậy. Bị phong trào rồi Dạ đó, bị kiểu phong vậy trào. đó. Dạ. Thì mẹ em mới tách em đi ra, hẳn đưa đi ra Hà Nội luôn để em đi học nghề. Em học nghề ở ngoài đó và em đi làm nghề 3 năm. Thì sau 3 năm em mới đi về. Tại lúc đó khổ lắm, không có tiền. Thì sau 3 năm, lần đầu tiên em bước vô nhà là mẹ em sốc toàn tập. Tóc em để dài tới đây. Là lúc đó là dưỡng tóc dài luôn. Em dưỡng tóc Mà dài mặc đồ con luôn. gái chưa? Em cũng từ nhỏ em gần như là em mặc đồ phơm của nữ không mà chị. Em mặc tất cả mọi thứ em đều mua đồ nữ em mặc. Nhìn nọ vô. là Dạ. biết cái Nhìn giới là tính biết. đó. Ừ. Mà đặc biệt là cái lông mày của em cạo rất nhỏ. Em nói là cái này không phải con tao. Mẹ sinh con ra như thế nào con để yên nguyên vậy. Sau đó thì em cũng có một cái cuộc cãi với mẹ. Em nói cái này là không phải là cái bệnh. Bản thân con cũng không muốn. Mà đã là như vậy rồi, mẹ sinh con ra mẹ phải chấp nhận. Thay vì mẹ trốn tránh cái chuyện này thì mẹ nhìn thẳng vô cái chuyện này. Thì mẹ sẽ sống nhẹ nhàng hơn. Mẹ không có phải cáu gắt với con. Tại vì bây giờ mẹ có muốn như thế nào đi nữa con không thể thay đổi được. Bản thân con cũng muốn. Nhưng mà bây giờ con không biết con thay đổi làm sao. Rồi sau cái cuộc nói chuyện này mẹ em như thế nào? Sau cuộc nói chuyện đó thì em với mẹ em trở nên thân lắm chị. À là Rất từ thân. khi tâm sự với nhau hết Dạ. thì mẹ mới hiểu và đồng cảm. Dạ. Và sau đó mẹ mới bớt buồn đi trong lòng. Gần như bây giờ là mẹ em không buồn mà mẹ em rất là hãnh diện nữa. Kể cả ngoài xã hội hay gì đó em đi học em cũng may mắn là em không có bị kỳ thị. Gần như là em may mắn hơn với so với những bạn có giới tính giống như em. Đâu phải ai cũng bị kỳ thị đâu Tuân. Dạ. Có một số thành phần thôi. Dạ. Còn có những người rất là thương những người cộng đồng LGBT, những người đồng tính như vậy.
đặc biệt là khu vực miền Tây. Mến lắm, đúng không? Dạ, cái vấn đề ông trời ông phú người miền Tây bị được thân thiện hay sao á, họ rất thích những cái người giống như em như chị, họ gặp họ quý lắm và gần như là họ thương, họ dành một cái gì đó đặc biệt lắm cho mình, họ không hề kỳ thị. Và những cái đoàn lô tô về mấy cô đó hát là người ta đi coi rất là đông, rất là ủng Dạ, hộ. đúng. Tuân xin phép hỏi về chuyện tình cảm. Tình cảm, Mình là đúng một rồi. người có cảm xúc từ rất sớm. Thì cái chuyện tình yêu của mình nó như thế nào? Em yêu một cái người này là gần như là cái tình yêu thật sự nhất trong cuộc đời của em tới bây giờ. Cái mối này là mối tình thứ ba của Thứ em. ba. Thì hai đứa lại cũng, anh này thì cái người làm quen trước với em cũng trong một cái buổi karaoke thôi. Thì ảnh tới, ảnh nhìn cái ảnh nói anh thấy em quen quá, nhưng mà lúc đó thời gian đó là em đã đi làm, em ở Sài Gòn, thoảng em mới về quê. Thì sau cái buổi gặp anh đó thì cứ kiểu cũng nói chuyện qua lo với nhau thôi. Thì qua ngày sau thì em đi công việc về thì em mở cửa, anh đó ảnh ngồi cùng với một cái thùng bia ở trong nhà, một đống đồ ăn trong nhà. Ổng tự vô mở cửa luôn. Dạ không, ảnh đi với bạn em. Đi với bạn. Không biết làm sao mà ảnh Không tìm quen được được bạn với em, bạn. xong rồi ảnh rủ bạn em đi tới nhà em. Rồi mở cửa Mở cửa vô ra. mua bia ngồi chờ. Rồi ngồi chờ em đi về, em bất ngờ cái em ủa lần sau em hỏi sao mà anh lại đây, cái nói thì anh muốn mời em nhậu. Cái người mà đến nhà em nhậu đó là cũng là người đồng tính luôn hả? Hay là con trai? Anh này dạng bisexual chị. Là vừa thích con trai vừa thích con gái, nhưng mà mến em. Anh mến em thật sự. Nhưng không phải là người đồng tính 100%. Dạ không, em số em từ xưa tới giờ em lại không quen với Có người đồng nhiều tính. người con trai vẫn Dạ, thích vẫn thích. nha, cái này tôi nói thật sự. Dạ. Có rất nhiều người con trai vẫn thích những người trong cộng đồng LGBT. Dạ, nhiều người không tin chị. Có rất nhiều người nói là cái chuyện đó là chuyện hoang đường. Không thể nào một người con trai như vậy mà đi thích một cái người giống như chị em mình. Chị, ngày xưa rất là nhiều người đàn ông thương chị, nhưng mình không sợ ở với mình lâu dài được, tại vì mình không phải là con gái. Dạ, đúng tới rồi. 3 năm 5 năm họ lại đi lấy vợ. Chị Dạ, ngày đúng xưa chị rồi. bị vậy đó. Dạ. 5 mối tình. Vậy là chị Cái em ba mình giống năm nhau ở chuyện này. Lại, ủa, Em cứ bị xuống. chết lên chết xuống biết bao nhiêu trận. Em thì không nhiều được như chị, em bị 3 người. Cũng y chang Cũng y hoàn cảnh như chị, nhưng mà chắc có lẽ em mạnh mẽ hơn chị là những cái đám cưới của anh đó em đều xuất hiện. Mà em xuất hiện trên một tinh thần rất thoải mái. Tại vì khi mà quen thì em nói là đến một cái lúc nào mà anh cảm thấy mà không ổn rồi đó, hoặc là anh muốn lấy vợ, anh phải báo cho em trước. Anh phải báo cho em biết trước để em chuẩn bị tâm lý. Thì đến cái ngày cưới của anh chắc chắn em sẽ xuất hiện ở trong đó. Em không trốn. Như vậy thì có bao giờ Kiệt nghĩ là mình thật sự không có tình cảm với họ? Cái chị. đám cưới vậy mà em bình thường. Mình nói bình thường đó chứ làm sao mà bình thường được chị. Bản Ngoài thân mình thôi. bề ngoài mình nói là bình thường là để cho Nhưng họ mà không có cảm giác có lỗi với mình. Kiềm chế được Vâng. cảm xúc thôi, mà trong Dạ. lòng tan nát, đúng không? Em thường bị những cái người bạn trai em nói á, nói em là cái kiểu máu lạnh á. Nhưng mà thật ra không lạnh đâu, nóng lắm. Kiệt, này chị nói thiệt nha, Dạ. em đi dự 3 cái đám cưới của người yêu em đúng không? Dạ. 5 cái đám cưới của người yêu của chị thì chị không đi dự đám cưới của ai hết. Chị không chịu được, mình sợ mình không cái kiềm chế được cái cảm xúc. Dạ. Mình vẫn chấp nhận để người yêu mình đi lấy vợ, tại mình không phải là con gái. Dạ. Nhưng chị sợ chị không kiềm chế được rằng tự nhiên đi đến đám cưới mà khóc lóc, nó rất là kỳ. Gần như là không có ai thấy được cái chuyện em khóc. Em khóc là em đi một cái nơi nào đó, hoặc là em xách chiếc xe em chạy, em tự chạy đi rồi xong là em giải tỏa một mình em. Tại vì bản thân mình, em nghĩ bản thân mình đã là như vậy rồi. Thì khi mình cứ đụng chuyện cái mình khóc, mình đụng chuyện mình khóc, người ta nói ôi, nhiều khi em xin lỗi một tiếng là người ta nói là OBD suốt ngày nó cứ yếu đuối, nó phải khóc lóc như kiểu Hợp vậy. lý. Em rất ghét cái chuyện đó. Đúng Em rồi. không thích. Bạn em nó nói em sao mày giống khùng vậy. Em nói em nói thì thôi thì cứ kệ, cái chuyện nó đã xảy ra rồi, mình không vui nữa thì mình cũng không có làm được cái chuyện gì khác, mình không thay đổi được. Ban nãy tôi có nghe Kiệt chia sẻ về cái sở thích ca hát. Cái này là cái gian nan nhất của cuộc đời em. Từ lớp 6 là em đã bắt đầu em đi sinh hoạt văn nghệ rồi. Say mê đó. Dạ. Thì tới một cái khoảng thời gian ba em phát hiện ra, bắt đầu ba em ngăn cản. Em hay lén đi thi lắm. Thì có một lần ba em cản, ba em biết là em đi hát, phải giấu đồ trong cái cặp của em á. Em nói là con đi học thêm, thì ba em cũng để cho em đi. Em đi ra thì tới lúc em đi lên em thi xong hết rồi, em xách quần áo toàn tan đi xuống. Thì ba em đứng ngay cái cửa, ba em lấy đồ, ba em nói là cấm tuyệt đối, không cho hát. Không cho đi hát nữa. Không cho đi hát nữa. Thì sau đó thì em cũng lén thôi chị, em cũng lì lắm. Như là em đam mê rồi, Dạ. em quá thích rồi đúng không? Đông ra Dạ. cấm thì cấm, mình vẫn trốn mình đi hát. Em mê lắm, em mê được học nhạc viện lắm. Cái khoảng thời gian mà đi làm nghề make up rồi đó, em đang trong thời gian em kiếm tiền á. Sau cái giờ em đi làm về thì em phải đảo Nguyễn Du, ngay cái nhạc viện thành phố mình đó. Cái nhạc viện đó. Em đứng đó em khoảng 15 phút để em nhìn vô trường. Rồi em có dự định đăng ký đi học không? Lúc đó em quá tuổi rồi chị.
Quá tuổi. Lúc đó đã quá tuổi là rồi. không được đăng ký Không, đại học có nghĩa luôn. là mình không còn một cái cơ hội nào để cho mình trở thành một cái... Dạ đúng rồi. Thì em nói thôi, gần như là em bỏ luôn. Lúc đó em bỏ cuộc. Bắt đầu em bỏ cuộc để em nói là mình không có duyên nữa. Nhưng mà em có thầm vái là em nói là nếu mà con còn có duyên thì phù hộ cho con làm, con kiếm được nhiều tiền để con có thể con không học chính quy được. Em học tư được mà. Dạ em nói là nếu mà con không học chính quy được thì con cũng có thể đến một cái trung tâm nào đó để con học. Cái này là em học cho em chỉ học đúng cái niềm ao ước của em mà em chưa được thực hiện nữa thôi. Rồi sau đấy Kiệt thực hiện được mơ ước của mình chưa? Dạ em đã thực hiện được rồi, em cũng đã được đi đến với thầy của em học được khoảng 2 năm. Thầy em là cũng một người rất là tận tâm. Học được như vậy rồi, mình có ý định làm gì với lại cái sự học đấy của mình không? Em phải định đi Dạ hát cái không? này cái ước mơ của em là được đi hát đó chị, nhưng mà Ước mơ phải được quan đi trọng hát. là có duyên Chưa không, có cái duyên. tổ có cho mình hay không nữa. Khi nghe mọi người chia sẻ thì em thật sự thấy chị may mắn đó chị. Kiểu như là chị chuyển giới cũng thành công rồi, sự nghiệp của chị cũng thành công, cuộc sống của chị cũng hạnh phúc. Đúng rồi, rõ ràng nghĩ lại là các em này kể chia sẻ từ tập 1 đến giờ thì thật sự cho thấy chị rất là may mắn. Thà là chị có một tình yêu hạnh phúc, chị khổ một chút cũng được, tại chị là người sống với tình yêu mà. Em hiểu rồi. Quay về chuyện của Kiệt nhá. Thì trên con đường mà âm nhạc của mình á, Tuân biết được Kiệt có một người bạn tốt song hành cùng với mình. Dạ. Và hôm nay chương trình đi xin phép được mời người đấy đến đây. Xin mời anh Chế Đình Cường. Chào chị, Xin chào em. em tên là Chế Đình Cường và trước đây mọi người cũng biết em qua các vai trò là MC, ca sĩ và hiện tại thì em đang làm đạo diễn. Sau đó thì biết Kiệt là qua việc là cộng tác với U1 TV qua vai trò biên tập và MC. Lý do vì sao mà anh Cường quyết định song hành cùng với Kiệt ở trên con đường mà thực hiện cái ước mơ của Kiệt? Đầu tiên như thế này là tại vì thường đi làm MC thì Kiệt làm make up, nhưng mà lúc đầu là không có thích nhau. Nhưng mà sau này thì có một cái điều là em nhận ra được là Kiệt rất là tận tâm trong công việc. Bản thân em đi hát thời gian đầu rất khó khăn. Nhiều khi mỹ phẩm em không có tiền mua những cái mỹ phẩm đắt tiền đâu, hoặc là quần áo em đi hát nó cũng đơn giản, đơn điệu. Rồi Kiệt có cái gì cho Kiệt giúp. và chỉ ví dụ như giờ bữa đó tao không có make up cho mày được á thì nàng tao đưa mỹ phẩm này mày có để mày xài cho đỡ da nó tốt một tí, hoặc là chỉ. Và sau đó thì có một lần em tổ chức acoustic show, Kiệt đến xem giống như là bạn bè tới ngồi nghe thôi. Thì em kiểu như là để trám chương trình mà mời mọi người lên hát giao lưu để có Kêu Kiệt lên hát. thì kêu Kiệt lên hát. Em nhớ là ủa sao hát hay vậy. Xong sau đó em mới phát hiện ra là hồi đó có đi thi hát. Cho đến khi mà cái giai đoạn mà Kiệt bị tai nạn á, thì em mới nghĩ là thôi bây giờ như này, mình kiếm một cái gì đó tích cực, bắt đầu là khơi lại ước mơ. Em nghĩ là không có gì quá muộn. Đặc biệt là em cũng đã làm nghề rồi. Em là người khơi lại ước mơ cho Kiệt. Dạ đúng rồi. Cái ước mơ người ta còn muốn ngưng rồi đó. Thật ra cuộc đời may mắn là gặp được những người như vậy á chị. Khi mà Không, họ thì giúp chị- mình xây dựng lại ước mơ của mình á. Cường lúc nào nó cũng động viên em hết á. Chị phải làm như vậy, nó hối thúc em làm những cái mà nó nói là chị đừng có tự ti, tại vì bản thân em tự ti. Tao lớn tuổi rồi bây giờ tao bỏ lâu quá, cái giọng của tao nó không còn được giống như Sao hồi không xưa hay như nữa. hồi xưa? Dạ, rồi thêm tâm lý của mình nữa. Khi mà mình tự tin, mình suy nghĩ trong đầu mình cái gì đó, cái tiếng hát của mình nó cũng không có trọn nữa. Cường là người kết nối em với thầy dạy thanh nhạc em bây giờ. Thì thầy có nói một câu với em là thầy nói là Kiệt phải cố gắng. Được. Cố gắng là được. Dạ, cố gắng là được, Kiệt phải đi chuyên nghiệp. Tại vì em nói em thừa nhận em là con gái. Dạ. Thì em có suy nghĩ bao giờ em muốn chuyển giới giống như chị để có một hình tượng con gái đứng trước sân khấu, trước khán giả hát không? Cái này là cái ước muốn của em là có. Nhưng mà em có một cái lời hứa với mẹ em. Tại vì khi mà mẹ em chấp nhận cái chuyện này thì mẹ em có nói với một câu mẹ sẽ chấp nhận cái chuyện của con cứ sống cái cuộc đời của con. Nhưng mà con phải hứa với mẹ một điều là con không được đi giải phẫu. Mẹ chỉ yêu cầu là hình hài mẹ đã con ra như thế nào thì con phải để y nguyên như vậy. Xấu đẹp cũng là con của mẹ. Rồi cái ước mơ của em, dự định trong tương lai của em như thế nào? Ước mơ dự định trong tương lai của em thì em muốn mở một cái nhà hàng chuyên về món ăn miền Tây, nhưng mà cái đó thì em đang bắt tay vô để làm. Hy vọng là sang năm sẽ ra mắt được. Cái thứ hai nữa là em mong là em được đứng trên sân khấu chuyên nghiệp với tư cách là ca sĩ và được mọi người đón nhận. Mặc dù bây giờ khả năng của em nghĩ là chắc em cần phải trau dồi nhiều lắm. Có lời khuyên cho em, tại vì bây giờ dù sao thì em cũng đã bị trễ rồi. Dạ. Thì em nên tập trung sự nghiệp của em vững vàng, em mở cái quán. Dạ. Em có nhiều tiền, em có nhiều kinh phí. Dạ. Thì khi em đi hát em sẽ thuận lợi hơn tất cả mọi người. Dạ, em còn một cái dự định cũng tương đối là hiện tại là nó quá sức với em, nhưng mà em hy vọng là em sẽ làm được. Là nếu mà em may mắn mà em kinh doanh thành công á, để em có được nhiều tiền, thì ngoài cái chuyện là em
đầu tư cho cái việc đi hát của em, thì em muốn xây dựng một cái khu nhà ở dành cho những người đồng tính giống như chị em mình, nhưng mà người ta có hoàn cảnh quá khổ. Tại vì em có những cái người bạn họ lớn tuổi rồi, họ không có chỗ ở, họ không có gia đình. Đó là lại là một cái nỗi trăn trở rất là lớn của mẹ em. Tại vì mẹ em hay nói là Kiệt ơi, sau này mẹ 100 tuổi già mẹ chết rồi con ở với ai, rồi ai nuôi con. Chính vì vậy mà em thương những người Dạ, đồng cảnh ngộ của mình. không phải là từ cái mẹ em nói, mà từ những cái người bạn em đã tiếp xúc á, em thấy họ khổ lắm chị. Cái ăn không có, cái mặc không có, mà nhà thì phải ở chỗ này ở chỗ kia. Có những người gia đình không chấp nhận, có những người cha mẹ mất không thể nào ở với anh chị em được, thì họ lại không có may mắn được giống như em với chị, là ít ra gia đình mình cũng không phải là giàu, nhưng mà em cũng có chỗ ăn chỗ ở, em không phải lo nghĩ về cái chuyện cơm áo gạo tiền mỗi ngày. Thành ra em cứ canh cánh trong lòng là em cứ Nếu như em có tiền em sẽ xây em có một cái tiền em nhà. sẽ xây. Nghĩ là em nói là em cũng nói với mấy chị đó, em nói thôi thì sau này nếu mà em may mắn mà em có tiền á, thì em xây mấy cái nhà vậy rồi cho mấy chị vô ở, thì chị em mình đứa nào chết mấy đứa còn lại đi chôn, thì ít ra cũng còn có nhang khói này kia, cũng còn ấm áp. Em có muốn chia sẻ về cái thông điệp với tất cả mọi người mà có hoàn cảnh giống như chị em mình không? Em thì em không dám chia sẻ với khuyên gì tới những bậc phụ huynh. Em chỉ muốn chia sẻ với những người có hoàn cảnh giống như chị em mình, có giới tính giống chị em mình, là cuộc đời ngắn hay dài mình không biết trước được. Mình cố gắng sống như thế nào đúng cuộc đời của mình và cái cuộc đời mà mình mong muốn. Cảm ơn đời buổi sớm mai thức giấc, ta có thêm ngày nữa để yêu thương. Cảm ơn chiều mây âm thầm quên trôi, là cơn mưa giăng lối nhỏ anh về. Cảm ơn từng chiều hoàng hôn phai nắng, cho gió lên ngàn sóng vỗ xôn xao. Cảm ơn bờ cát trắng vỡ yên sâu, bàn chân ai vội vã bước vô tình. Cảm ơn người trong phút giây mặn nồng đã dặn lòng không nhớ thêm một ai. Cảm ơn lần ân ái chưa đong đầy, vẫn giả vờ như trái tim còn yêu. Cảm ơn lời ai hứa dẫu xa vời, nhưng vì yêu ta cố tin ngày mai. Cảm ơn đời để thấy với nhẹ lòng, cho tròn tình những lúc ta còn nhau. Cảm ơn đời để thấy với nhẹ lòng, cho tròn tình những lúc ta còn nhau. Cảm ơn Kiệt và cảm ơn anh Cường đến với chương trình và đã đem đến một món quà thật sự ý nghĩa. Chị chúc em sẽ gặp được nhiều may mắn trong cuộc sống và thực hiện được ước mơ của em và gặp được người gắn bó với em trong công việc. Dạ em cảm ơn anh chị rất là nhiều, em xin cảm ơn chương trình ạ. Và đến đây thì thời lượng chương trình đã hết. Xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi chương trình Come Out Bước ra ánh sáng được phát sóng trên kênh YouTube của MCV Media vào lúc 8 giờ sáng thứ Hai hàng tuần và trên cổng thông tin Love TV. Bây giờ thì xin chào và tạm hẹn gặp biệt. lại. Xin chào và tạm hẹn gặp biệt. lại.